Giải mã thất bại của Thông tin Đông Bắc trước LP Bank Ninh Bình. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Tracking Volleyball. Trận bán kết giải vô địch quốc gia 2025 giữa binh chủng Thông tin Trường Tươi Bình Phước và LP Bank Ninh Bình không chỉ đơn thuần là một cuộc đọ sức về sức mạnh mà còn là một bài toán hóc búa về chiến thuật và khả năng vận hành hệ thống. Thất bại 1-3 của đội bóng áo lính với các tỷ số hiệp lần lượt là 17-25, 21-25, 25-20 và 15-25 đã để lại nhiều nuối tiếc. Nhưng nếu nhìn vào những con số thống kế khô khan, chúng ta sẽ thấy một thực tế phũ phàng về sự bế tắc trong lối chơi của Thông tin trước một Ninh Bình quá khoa học. Hôm nay, chúng ta sẽ phân tích 4 khía cạnh cốt lõi: hiệu suất tấn công biên, bài toán tốc độ triển khai, sự tê liệt trung lộ và gánh nặng lỗi tự đánh hỏng. Phần 1. Sự lệch pha của hệ thống tấn công biên và bài toán quá tải. Nhìn vào bảng số liệu tổng thể, binh chủng Thông tin thực hiện tới 159 pha tấn công nhưng chỉ ghi được 59 điểm, đạt hiệu suất khiêm tốn 19%. Con số này hoàn toàn lép vế trước hiệu suất 30% của LP Bank Ninh Bình, đội ghi được 55 điểm chỉ sau 141 lần dứt điểm. Hoàng Thị Kiều Trinh vẫn cho thấy đẳng cấp khi ghi 24 điểm, tuy nhiên cô phải gánh vác tới 44 pha tấn công. Khi mọi đường bóng khó đều dồn cho Kiều Trinh, đối phương dễ dàng thiết lập hàng chắn đôi. Kết quả là cô mắc tới 9 lỗi tấn công trực tiếp, hiệu suất dừng lại ở mức 32%. Ngược lại, hỏa lực của Ninh Bình được phân phối cực kỳ hiệu quả. Paskova ghi tới 28 điểm với hiệu suất ấn tượng 42%. Phụ công Lưu Thị Huệ cũng đạt hiệu suất tấn công lên tới 60%. Sự đa dạng này khiến hàng chắn của Thông tin hoàn toàn bị xé toạc. Trong khi đó, khu vực biên 4 của Thông tin là một điểm tối khi ngoại binh Voronkova chỉ đạt hiệu suất 29%, còn Nguyễn Thị Phương có hiệu suất âm 12% với 5 lỗi tấn công trực tiếp. Phần 2. Khi lối chơi chuyển cao chậm bị bắt bải. Đây là phần quan trọng nhất trong thất bại này. Tốc độ là chìa khóa để phá vỡ hàng chắn. Tuy nhiên, chuyển 2 Đoàn Thị Lâm Oanh thường xuyên chuyển bóng quỹ đạo cao và tầm bay dài. Những đường bóng treo biên cao vô tình giúp các tay chắn phía Ninh Bình như Lưu Thị Huệ hay Lê Thanh Thúy có đủ thời gian để di chuyển bám chắn. Hệ quả là Ninh Bình ghi tới 13 điểm trực tiếp từ chắn bóng, đạt hiệu suất chắn bóng 21%. Trong khi đó, Thông tin chỉ có 6 điểm chắn bóng với hiệu suất thấp 11%. Sự chênh lệch này đến từ việc hàng chắn Ninh Bình luôn ở tư thế sẵn sàng trước các pha bóng quá chậm của Thông tin. Phụ công Lê Thanh Thúy của Ninh Bình đã thực hiện tới 22 lần chắn bóng, tạo ra áp lực nghẹt thở lên các tay đập áo lính. Phần 3. Sự tê liệt của khu vực trung lộ và lỗi bước 1. Một đội bóng muốn phá chắn biên hiệu quả thì phụ công phải tạo được sức ép lớn. Nhưng ở trận đấu này, các phụ công của Thông tin gần như hoàn toàn vô hình. Phạm Thị Hiền chỉ ghi 6 điểm tổng, hiệu suất tấn công 0% và mắc tới 11 lỗi. Nguyễn Thị Như Quỳnh ghi vỏn vẹn 2 điểm tấn công sau 6 pha dứt điểm. Ngược lại, phụ công Lưu Thị Huệ phía Ninh Bình ghi 14 điểm, đóng góp cả ở mặt trận tấn công lẫn chắn bóng. Khi khu vực số 3 của Thông tin không tạo ra áp lực, hàng chắn Ninh Bình thoải mái dạt ra hai biên để hỗ trợ bám chắn. Thêm vào đó, khâu bước 1 của Thông tin chệch choạc ở những thời điểm quyết định. Dù tỷ lệ nhận bóng trung bình là 67%, nhưng chất lượng bóng không cao khiến Lâm Oanh buộc phải đẩy bóng cao ra biên để giải nguy, và đó chính là cái bẫy mà Ninh Bình đã giăng sẵn. Phần 4. Bài toán ngoại binh và 72 lỗi tự đánh hỏng. Ngoại binh được đưa về để giải quyết các tình huống khó, nhưng Irina Voronkova lại trở thành gánh nặng lỗi. Với 16 lỗi tổng cộng, cô là cầu thủ mắc lỗi nhiều nhất trận đấu. Thể lực suy giảm dẫn đến các pha bắt bước một lỗi và những cú đập thiếu độ cắm. Sự tương phản hiện rõ khi so sánh với ngoại binh Paskova bên phía Ninh Bình. Cô ghi 28 điểm, hiệu suất 42% và chỉ mắc 10 lỗi. Paskova không chỉ tấn công tốt mà còn nhận bước một xuất sắc với 27 lần nhận bóng thành công, đạt tỷ lệ 65%. Đặc biệt, Thông tin lập một kỷ lục buồn với 72 lỗi hỏng, trong khi Ninh Bình chỉ mắc 44 lỗi. Việc tặng không cho đối thủ tới 28 điểm, tương đương hơn một hiệp thắng, khiến mọi nỗ lực chuyên môn đều trở nên vô nghĩa. Phần 5. Kết luận và hướng đi cho tương lai. Tổng kết lại, thất bại 1-3 của binh chủng Thông tin trước LP Bank Ninh Bình là hệ quả của một hàng công quá tải, lối chơi chuyển cao chậm chạp và sự thiếu ổn định của các nhân tố chủ chốt. Để trở lại vị thế nhà vô địch, đội bóng áo lính cần một cuộc cách mạng về tốc độ và đa dạng hóa quỹ đạo chuyền. LP Bank Ninh Bình đã chứng minh họ là một tập thể gắn kết, hiện đại và cực kỳ hiệu quả với thông số áp đảo ở mọi vị trí. Chiến thắng này hoàn toàn xứng đáng với những gì họ đã thể hiện. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài phân tích chuyên sâu này. Đừng quên để lại ý kiến của bạn về màn trình diễn của hai đội dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!